Hả? Con Dạ. đây quay. Đây là màu xám rồi. Đúng rồi, quay rồi. Ok, cái để nguyên quay tới. Chưa lỗi con nào. Nhiều mà nhiều sợi quá nhặt màu lắm. Thì thẳng nhớ nhầm. Nhớ nhầm thì không nhớ nhầm, nhặt nó lâu. Đến một do đấy. Nhìn nó trắng. Thấp xuống quay dưới này quay. Khi mà tuốt này thì cái này mình khi nào mình phải làm chủ được là xem là nó như thế nào. Mình sẽ cảm nhận cái dây này nó kiểu như nào thì mình tuốt. Làm nhân công sáng đến đỏ. Con này cam zoom cảm giác lại gần đấy nhỉ. Để bình thường cảm giác cam nó lại gần. Đấy, sát được đây không? Đấy. Không, cái này hình như là nước điều hòa hay sao á. Ừ.
12 phát là không có phát nào. Máy này nó không giống như cái máy xanh xanh như này hả? Thế. Nào một. Không phải không. Còn 20 sợi anh ạ. Chỗ này thì Tháo hẳn xuống à? dạ, Tháo xuống nó hạt à? tháo xuống ạ. Và Ngồi cho mát đúng không? Hạt này sướng đấy, mấy hôm vừa rồi ố. Mấy anh em nó dã cho biết chết. hai nhát là ngon hết, không lỗi nhát nào. Chưa phải gỡ ra làm lại cái này. Đây,
cái này đấy